Trong công thức này thì chúng ta sẽ cần đến một quả táo. Các bạn sẽ cần đến một quả táo nhé. Táo chúng ta sẽ bỏ lõi và bỏ vỏ. Chúng ta cắt nhỏ táo thành từng miếng nhỏ. Trong công thức này chúng ta sẽ cần đến một quả dưa chuột. Dưa chuột chúng ta cũng sẽ bỏ vỏ các bạn nhé. Chúng ta cho táo với dưa chuột ra bát. Trong công thức này chúng ta sẽ cần đến một miếng gừng các bạn nhé. Gừng chúng ta cũng bỏ vỏ. Gừng chúng ta cũng sẽ cắt nhỏ. Trong công thức này chúng ta cũng cần đến rau cần tây các bạn nhé. Cần tây chúng ta cũng sẽ cắt nhỏ, rửa sạch và cắt nhỏ. Chúng ta cho ra bát. Trong công thức này chúng ta cần đến một quả chanh. Các bạn cắt đôi chanh. Chúng ta sẽ vắt lên nước cốt của chanh này. Chúng ta có nước cốt của chanh. Vỏ chanh các bạn thái nhỏ. Chúng ta sẽ cần đến một cái nồi. Chúng ta cho vỏ chanh vào đây. Chúng ta cần một cốc nước. Chúng ta cần khoảng 10 lụ đinh hương. Bây giờ các bạn để lên bếp và nấu sôi 10 phút. Đó, chúng ta đun sôi trên bếp từ 5 đến 10 phút. Chúng ta đã có nước đun của vỏ chanh và lụ đinh hương. Bây giờ chúng ta sẽ lọc lấy nước. Ta có nước chanh. Chúng ta cần đến máy xay điện. Chúng ta sẽ cho gừng. Chúng ta sẽ cho gừng, dưa leo và táo.
Tiếp theo chúng ta sẽ cho cần tây. Tiếp đến là nước. Bây giờ chúng ta sẽ đậy lại và đi xay. Chúng ta đã có bây giờ chúng ta sẽ lọc lấy phần nước, chiết xuất lấy phần nước của nó. Vậy là chúng ta đã có một cốc nước uống để giảm béo vô cùng hiệu quả. Mà các bạn uống bằng cái nước này để giảm béo thì không hề gây mệt mỏi, không phải tập thể dục và cũng không cần ăn kiêng quá kham khổ. Các bạn hãy uống một ngày 2 cốc như thế này, trước bữa ăn sáng 30 phút và trước bữa ăn tối 30 phút. Những người béo phì có thể uống một ngày 3 cốc hoặc có thể là uống một ngày thay nước các bạn nhé. Uống thay nước hàng ngày cũng được đối với những người bị béo phì. Các bạn hãy uống thường xuyên liên tục như vậy trong 7 ngày đều đặn. Các bạn sẽ giảm từ 10 cân đến 12 cân và thậm chí cơ địa dễ giảm có thể giảm đến 15 cân mà không hề gây mệt mỏi các bạn nhé. Và các bạn cứ kiên trì uống như vậy từ 1 tuần cho đến 10 ngày hoặc có thể là nhiều hơn. Và các bạn có thể là khi bạn đã giảm đến cái số cân như ý rồi thì các bạn có thể là cứ uống một ngày 1 cốc để duy trì. Và các bạn khi giảm cân bằng cái thức uống này thì da dẻ của các bạn cũng sẽ rất là đẹp, không bị xấu, không bị nhăn trùng sệ các bạn nhé.